ơi, có sửa xe không? Đây thì sao đấy em ơi? Xe chết máy rồi, chưa lên rồi. Ra lên đây em phải đáp vào đây em. Em để. Để để. Chết tới hết máu. Và đi Nó bị thế nào em? em đang đi lên rửa được, nó không lên rồi. Em có sửa cho em luôn không? Cái này phải kiểm tra xem em ạ. Em ra quán kia ngồi chờ chị nhá. Còn có chị đây. Vâng. Em đi trước, em đi trước rồi sau mà nhé. Vâng. Bây giờ Thảo, Vừa trên máy em. bây giờ em lấy thì Thảo kiểm tra buji xem nó có điện không, xong là tí nữa mình Thảo kiểm tra cả. Xem đầu cán đầu to. Còn xăng không? Có mà. Vẫn thấy có xăng. Chật. Em rút ra xong rồi em lau xong em cắm lại thôi. Đang nóng quá. Một thử xem còn không. Có điện không? Có. Ví dụ như đối không phải tại điện phải thôi. Thì bây giờ em Thảo kiểm tra cái chế nhé. Chị Thảo kiểm tra xem cái tầm nổ ở trong sở nó lệch cái tầm nổ ấy. Rút lên. Một cái này ra. 7. Đã lên 10 ở đấy không nhỉ? Cờ lên 10 hay là T10? Ở đây đây. T. T đây này. T đây. Bây giờ em hỏi chị cái tên này bạn đã ở đây
mẹ em để cái tôi biết đấy. Đấy. Này con nhà. Trời mưa là không đi đâu toàn nhạc thì chị bận à? Chị bận lắm chị ạ. bận lắm. Bận tháo ra giữa. Em tháo đây này. Thôi, chị bên này. Xếp ở bên dưới. Bên dưới phải dưới. Làm được không? Không nên bàn thì lấy máy ra.
ui rồi bẩn xem cái nấm của nó bẩn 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 kinh luôn bẩn kinh đây này cả ở trong cũng bẩn em kiểm tra xem là có bị hở nấm không chắc là là dừa dừa xem bẩn quá. Hơi hở ấy nhỉ. Lấy chai thì dỉ hộ em ấy để em xịt xem nào. em dừng thẳng nhé. Đấy, dừng thẳng cái chai này gần hết Còn ít thôi. em dừng thẳng hay nó xịt lấy ra dừng thẳng cái chai này. Đây này, cái này em tháo ra hết. Nắp của nó ở trong, chị xem cái đấy em lắp hết cái gì này. Là cái chí. Chị.
Kết đấy, bây giờ mình kết này là do bụi bẩn nhiều quá chắc là nó bị lỏng. Đây là kín hát. Cái này được lúc nãy nó hở to. Này là do nó bị bụi bẩn nhiều quá rồi nó bị hở đấy. Mình đậy, mình rửa xong mình đậy. Giữ nhé, em cầm nhé. Ra bên kia chuẩn bị một lát bóng sải. Em đoán xem có lên không.
tấm nổ nữa thôi. 90% là sẽ lên. Còn ta chị em mình phải lên chứ nhỉ. 10% Thở ở đây rồi còn đói cơm. thở ở đây rồi còn không lên mới lạ rồi. Lên còn làm nhanh còn ăn thêm. Chị mua sản thịt rồi. Rồi. Có sao đấy, chị lắc cái ốc luôn. Đi con nữa. Em ở bên đây của chị lắc cái gì? Được chưa? Được rồi. Em ăn cái ở trên. Đây. Em cho vào đây chị.
ra hả? Thùng ơi. À. Để anh thay cam đấy. Xong sao hả anh? Vâng, sao. Lớp tay mòn rồi anh ạ. Em đi lấy cái tê cho chị vậy. Cái tê 13 nhá. Em lấy cái tô vít cho chị với. Rút ra một chiếc. Được chưa? Nó đều. Ôi, không cần rút ra hàm nữa. Em là cắm hàm. Giữ cái này. Ừ. Kia. Sao chị trên gì? Em kéo cái này đi một tí đi. Em cắm vào sân. Kéo ra đi. Kéo ra nữa. Kéo ra. Để móc lốt ra cho chị em đi. Đưa hẳn luôn. Đây. Đưa hẳn luôn. Nó lấy sang cho chị đi. Sang. Cái này chắc là xe non quá, đi dập nó mới bị đứt thôi. Không có cái gì ở trong. Em lấy xăm.
thử đấy em ạ. Này. Lấy cái này ra. Và chị. Em dựng xe đi. Đấy. Rút để xong tính. Ôi, nóng quá. Sáu mươi nghìn. Để được tiền. Em kia lên lấy xe anh. Xong rồi em ạ. Xong rồi nhưng mà chị chưa được nổ thử ấy. Em Đê lên, hay là lên rồi đó. chắc là lê thơ thì sửa tí lắm. Đấy của em ở căn. Đi luôn à? Giờ này muộn rồi. Rửa tay xong nấu ăn thôi. Cơm chín rồi đấy. Ừ, ok, cơm thì nấu rau thôi.